Nếu bác sĩ nói với bạn hôm nay rằng bạn chỉ còn vài tháng để sống, bạn sẽ làm gì? Hầu hết chúng ta nghĩ mình sẽ sống hết mình, đi du lịch, nói tôi yêu bạn với người quan trọng, ăn đúng món mình thích, làm đúng điều mình muốn. Nhưng sự thật là hầu hết người ta lại chọn buông. Hôm nay, Elena kể cho bạn nghe về một cô gái đã biết mình sẽ chết từ ngày đầu tiên được sinh ra và vẫn chọn tiến về phía ánh sáng. Cô không có tên khi chào đời, chỉ có một dãy số A26710. Firefly đến từ Glamour, một đế quốc đã sụp đổ, nơi con người được tạo ra trong lò thí nghiệm như những vũ khí tiêu hao, sinh ra để chiến đấu, sinh ra để chết. Và như thể định mệnh chưa đủ tàn nhẫn, cô mắc Anthropos Syndrome, một căn bệnh khiến cơ thể cô dần tan rã, không thể chữa, không thể đảo ngược. Bộ giáp sam cô mặc mỗi ngày không phải để trông ngầu, đó là thứ duy nhất giữ cô còn sống. Và cô biết rất rõ rằng ngày cô tháo nó ra lần cuối cũng là ngày cô không còn nữa. Vậy mà mỗi đêm trong khi cả thế giới ngủ, Firefly thức, ngồi nhìn ra bầu trời. Những ánh đèn, những con thuyền, từng khoảnh khắc nhỏ cô hấp thụ tất cả, như thể đây là lần cuối được nhìn. Có một nghiên cứu tâm lý học thú vị khi người ta được nhắc nhở về cái chết của mình. Họ đánh giá cao hơn những khoảnh khắc bình thường, một bữa cơm gia đình, một buổi sáng có nắng, một cuộc trò chuyện tưởng chừng vô nghĩa. Các nhà khoa học gọi đây là Terror Management Theory. Nhận thức về cái chết không làm con người sụp đổ, ngược lại nó làm con người sống sâu hơn. Và trong lịch sử, không thiếu những người đã chứng minh điều đó. Steve Jobs nhận ra mình bị ung thư rồi đứng trên sân khấu Stanford và nói, cái chết là phát minh vĩ đại nhất của sự sống. Nó dọn sạch cái cũ để nhường chỗ cho cái mới. Randy Pauls, giáo sư 47 tuổi, ung thư tụy giai đoạn cuối, thay vì nằm xuống, ông đứng lên giảng đường và cho ra đời The Last Lecture, bài giảng cuối đời được hàng triệu người xem đến tận hôm nay. Họ biết mình sẽ chết, và chính vì vậy họ mới thật sự sống. Nhưng đây là phần đáng sợ. Bạn không cần bị bệnh mới lãng phí cuộc sống. Các nhà tâm lý học có một khái niệm gọi là Arrival Fallacy, ảo tưởng rằng hạnh phúc sẽ đến sau khi bạn đạt được thứ gì đó, sau khi có tiền, sau khi thăng chức, sau khi xong việc này. Nhưng thực tế khi đến đích rồi, bạn lại đặt ra một đích mới, rồi lại chờ, rồi lại đẩy. Firefly không có luxury của sự chờ đợi. Cô không thể nói để mai tính, vì cô không biết mai còn có không. Còn bạn có ngày mai, và chính vì có ngày mai bạn lại đẩy mọi thứ sang ngày kia. Vậy phải làm gì? Các nhà triết học khắc kỷ Stoicism có một kỹ thuật tên là Negative Visualization. Đơn giản thôi, mỗi ngày dành 2 phút tưởng tượng rằng bạn không còn thứ bạn đang có, người thân, sức khỏe, công việc, một buổi sáng bình thường. Không phải để bi quan, mà để não bạn ngừng coi nó là hiển nhiên. Marcus Aurelius làm điều này mỗi sáng. Seneca viết về nó hàng trăm năm trước công nguyên, và khoa học hiện đại xác nhận nó hoạt động. Người thực hành Negative Visualization báo cáo cảm giác biết ơn cao hơn 40% so với người chỉ nghĩ đến điều mình muốn có thêm. Firefly đã làm điều này mỗi đêm không phải vì đọc sách triết mà vì cuộc đời cô buộc cô phải vậy. Ở cuối ác, Penacony Firefly có thể chọn không làm gì. Cô đã chết 3 lần. Cô đã chiến đấu đủ rồi. Cơ thể cô đang tan rã. Bộ giáp gần hết năng lượng. Nhưng cô vẫn cõng Trailblazer trên lưng lao vào tâm trấn của Stellaron và thiêu rụi chính mình để cứu cả hành tinh. Không phải vì cô không sợ chết, mà vì cô hiểu rõ hơn ai hết rằng khoảnh khắc bạn đang sống là thứ quý giá nhất, và đôi khi điều quý giá nhất xứng đáng để bạn hy sinh. Cô chỉ muốn được gọi là Firefly, không phải vũ khí, không phải công cụ, chỉ là một người đã sống hết mình trong thời gian được sống. Vậy thì bắt đầu từ đâu? Elena không nói với bạn kiểu hãy sống hết mình hay hãy trân trọng từng khoảnh khắc. Những câu đó đẹp nhưng không giúp được gì. Có 3 thứ cụ thể bạn có thể làm ngay hôm nay. Thứ nhất, The Death Test. Bất cứ khi nào bạn đang trì hoãn điều gì, hãy hỏi một câu thôi trên giường bệnh: mình có hối hận vì không làm điều này không? Nếu câu trả lời là có, làm ngay. Nếu là không, bạn đang lo lắng về thứ không đáng. Nghe đơn giản, nhưng nó cắt qua được hầu hết mọi sự do dự, sợ hãi và trì hoãn, vì nó buộc bạn nhìn từ điểm cuối nhìn ngược về hiện tại. Đây chính xác là cách Steve Jobs đưa ra quyết định trong suốt những năm cuối đời. Thứ hai, đừng thay đổi cả cuộc sống, chỉ cần một việc. Não người sợ thay đổi lớn. Nói tôi sẽ sống ý nghĩa hơn não, bạn không hiểu phải làm gì. Nhưng nói tối nay tôi sẽ ăn cơm không có điện thoại, đó là thứ não bạn có thể xử lý. Các nhà tâm lý học gọi đây là Behavioral Activation, hành động nhỏ tạo ra cảm xúc lớn, không phải ngược lại. Bạn không cần cảm thấy trân trọng trước rồi mới hành động.
hãy hành động trước cảm xúc sẽ đến sau. Firefly không có lựa chọn nào khác ngoài việc ngồi nhìn bầu trời đêm đó, nhưng bạn có thể chủ động chọn khoảnh khắc của mình. Thứ ba, nói điều bạn đang giữ lại. Có một nghiên cứu của Đại học Cornell theo dõi nỗi hối tiếc của con người suốt nhiều thập kỷ. Kết quả điều người ta hối tiếc nhất không phải những gì họ đã làm, mà là những gì họ không làm. Câu chưa nói, cuộc gọi chưa bắt máy, người chưa ôm lại. Firefly biết điều này nên cô không giữ lại gì, dù biết mình có thể không có cơ hội thứ hai. Ngọn đom đóm chỉ sáng trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng chính vì ngắn nó mới rực rỡ đến vậy. Firefly hiểu điều đó hơn ai hết. Cô không xin thêm thời gian, cô chỉ xin được sống đúng với từng giây mình đang có. Người biết trân trọng cuộc sống nhất không phải người có nhiều thời gian nhất, mà là người hiểu rằng thời gian luôn có giới hạn. Và bây giờ bạn cũng đã biết điều đó rồi. Câu hỏi chỉ còn là bạn sẽ làm gì với phần thời gian còn lại.